Christine Papin và Leah Papin sinh ra tại Pháp vào đầu thế kỷ 19. Cha họ, Gustave, là một nông dân, đồng thời cũng là một kẻ nghiện rượu và tàn bạo. Mẹ của họ, Clemence, được xem như là người không có phẩm hạnh và không thích hợp để làm một người mẹ. Clemence sinh đứa con gái đầu lòng vào năm 1901, tên là Emilia. 4 năm sau, năm 1905, Christine cũng ra đời. Clemence không muốn chăm sóc thêm một đứa trẻ nào nữa, nên cô ta đã giao Christine cho chị của Gustave nuôi dưỡng. 6 năm sau, năm 1911, Clemence lại mang thai Leah. Sau sinh không lâu, cô ta đệ đơn ly dị và tố cáo Gustave đã nhiều lần cưỡng hiếp Emilia, đứa con gái lớn lúc này đã 10 tuổi. Đồng thời gửi Emilia đến tu viện Le Bon Pasteur cho các sơ dạy dỗ. Chưa cảm thấy an toàn, cô cũng gửi cả Christine đến tu viện ở cùng chị gái, dù cô bé đang có cuộc sống ổn định tại nhà dì. Và để trút bỏ hoàn toàn trách nhiệm của người mẹ, cô gửi luôn Leah đến ở nhà ông cậu. Tại tu viện, khi đủ tuổi, Emilia đã làm lễ và trở thành một nữ tu. Christine dự định sẽ tiếp bước chị gái ngay khi cô trưởng thành. Clemence tức giận dữ dội khi nghe tin đó. Cô ta đã có kế hoạch cho hai đứa con gái rời khỏi tu viện khi cả hai đủ lớn để đi làm và mang tiền về cho cô ta. Vì lo lắng mình sẽ mất đi một khoản thu nhập tiềm năng, Clemence ngay lập tức mang Christine ra khỏi tu viện khi cô 15 tuổi để đi làm người giúp việc cho các hộ gia đình trung lưu ở Le Mans. Leah cũng bị mang về nhà và bị buộc phải đi làm người hầu để kiếm tiền. Mặc dù bị tách ra từ lúc nhỏ, nhưng khi ở cùng nhau, hai chị em đã hình thành một mối liên kết chặt chẽ và vô cùng thích ở bên cạnh nhau. Năm 1926, Christine trở thành người giúp việc và đầu bếp cho một luật sư có tiếng đã về hưu, đó là quý ngài Lancelin, cùng vợ và cô con gái chưa lập gia đình là Genevieve ở cùng với họ. Sau 2 tháng tận tâm phục vụ, Christine đã thuyết phục bà Lancelin nhận Leah vào làm hầu phòng. Hai cô gái ít khi ra ngoài, ngoại trừ đi lễ vào Chủ nhật, và thường xuyên ghé vào một thầy bói địa phương. Người này từng bói rằng kiếp trước hai chị em là vợ chồng. Hai cô gái làm việc cẩn thận và không ngừng nghỉ. Gia đình Lancelin rất hài lòng với sự chăm chỉ, trung thực và ngoan đạo của họ. Nhà Lancelin luôn cho rằng họ rất may mắn khi tìm được hai cô giúp việc, không hề hứng thú gì với việc kết giao với những người đàn ông trẻ tuổi hoặc với những người hầu của những ngôi nhà lân cận. Đối với họ, hai người giúp việc mới hoàn hảo một cách đặc biệt. Trong khi đó, một người chủ trước đây của hai chị em nói rằng Christine cực kỳ bảo thủ và dễ kích động khi bị yêu cầu làm những việc nhỏ nhặt mà cô cho rằng không đáng để mình nhúng tay. Người này đã sa thải Christine chỉ sau 15 ngày làm việc. Chủ một cửa hàng tạp hóa cũng nhận xét rằng hai cô gái có một nét đặc thù trong cách cư xử, và tính cách của hai cô có vẻ lạnh lùng và xa cách. Sau tất cả, hai chị em đều rất hòa hợp với phu nhân Lancelin. Họ có cái ăn, được cấp cho một căn phòng ấm cúng và được trả một mức lương tiêu chuẩn. Họ thậm chí đã có một ban công nhỏ để có thể ngắm nhìn người qua lại trên đường phố phía ngoài nhà. Điều đó khá là xa xỉ mà không phải người giúp việc nào cũng có. Christine và Leah thậm chí xem phu nhân Lancelin như là mẹ của mình và gọi bà là maman. Lần nọ, khi biết hai chị em gửi hết tiền lương cho mẹ,
Phu nhân Lancelin đã thuyết phục các cô gái giữ lại tiền cho chính mình. Đồng thời, bà cũng tự mình yêu cầu người mẹ chấm dứt hành động moi tiền từ hai cô con gái. Năm 1929, hai chị em cắt đứt mọi quan hệ với mẹ mình. Mọi thứ dường như tốt đẹp trong vài năm. Đến khi công việc của ngài Lancelin gặp khó khăn, cơ sở của ông bị điều tra và ông bị buộc tội gian lận. Tâm trạng cả nhà trùng xuống. Bà Lancelin bắt đầu hay cáu kỉnh và thường để ý đến việc dọn dẹp. Bà cũng trở nên rất xét nét, khắt khe và thô bạo với người hầu. Vào ngày 2 tháng 2 năm 1933, phu nhân Lancelin và con gái ra ngoài để mua sắm. Ngài Lancelin đến câu lạc bộ, Christine ở nhà ủi đồ, trong khi Dear bận rộn dọn dẹp. Bất ngờ cả nhà bị mất điện vì cái bàn ủi hỏng làm chập mạch. Khi hai mẹ con trở về, cả nhà chìm vào bóng tối. Christine đón họ, đồng thời giải thích lý do mất điện và đồ không thể ủi. Bà Lancelin cho rằng thợ mới vừa sửa nó xong. Vì nghi ngờ cô nói dối, bà nổi cơn thịnh nộ tát mạnh Christine. Christine chộp ngay lấy cái bình Pelter, đập mạnh vào đầu phu nhân. Genevieve vội chạy đến giúp mẹ. Christine vồ lấy Genevieve. Dia lại không biết ở đâu nhảy vọt vào để hỗ trợ cho chị. Christine la lên: "Chị sẽ giết họ!" Và cô xé mắt Genevieve ra. Cô cũng chỉ vào phu nhân và ra lệnh cho Lear: "Đập đầu bà ta xuống sàn đi!" Cô cũng bảo Lear: "Móc mắt bà ta ra!" Sau khi hai người phụ nữ đã nằm đờ đẫn và bất lực trên sàn nhà, hai chị em mới tìm một số hung khí để tiếp tục hành hung hai nữ chủ nhân. Cả hai dùng búa và dao để đập và đâm vào hai nạn nhân. Theo lời khai của họ, lúc đó hai người phụ nữ đã la hét, rên rỉ và kêu cứu, nhưng cả hai dường như không nghe thấy họ nói gì cả. Hoặc giống như hai chị em chỉ tập trung vào công việc đang làm mà không thể nghe. Sau khi đoán chừng các nạn nhân đã chết, họ chuẩn bị những cái xác như thể để nấu ăn. Thật sự thì Christine đã mô tả cách họ cắt xẻo hai xác chết giống y như cách họ đã làm một con thỏ trong một cuốn sách dạy nấu ăn. Sau khi hài lòng với thành quả của mình, các cô gái bình tĩnh, tự thu dọn và làm sạch hung khí, rồi bắt đầu tắm rửa sạch sẽ như thường lệ. Khi ông Lancelin về nhà, cả nhà chìm trong bóng tối. Cửa nhà đã bị khóa chặt rất bất thường. Ông nhấn chuông, rồi đập cửa, nhưng không ai trả lời. Sau khi định thần, cho rằng vợ và con gái đã đến buổi tiệc tối được mời trước đó, ông liền trực tiếp đến buổi tiệc. Nhưng hai mẹ con họ vẫn không đến. Cuối tiệc, ông bất an trở về nhà cùng một người bạn. Họ nhận thấy rằng ánh sáng duy nhất là ánh nến nhỏ đang phát ra từ phòng của người giúp việc trên tầng cao. Vẫn không ai trả lời khi họ nhấn chuông. Họ lập tức gọi cho cảnh sát. Một trong những viên cảnh sát đi lên lầu. Khoảnh khắc viên cảnh sát chiếu đèn pin qua cầu thang, anh ta rùng mình khi ánh đèn rọi lên một tròng mắt trắng đục đang nhìn anh ta chằm chằm. Trên tầng lầu là hiện trường cuộc tàn sát. Hai người phụ nữ với đầu biến dạng không thể nhận ra, cơ thể vô vàn vết thương, mặt sàn nhầy nhụa những máu và chất màu trắng sệt không thể phân biệt. Lo lắng chuyện không hay có thể xảy ra cho hai người giúp việc, anh ta đi lên tầng 3 để kiểm tra. Một ánh sáng nhập nhòe chiếu ra từ lỗ khóa của một căn phòng, và loáng thoáng có tiếng thì thầm nho nhỏ.
anh ta liền đạp mạnh cửa rồi lao vào. Trên giường nhỏ ở góc phòng là hai người phụ nữ trẻ khỏa thân, đang quấn lấy nhau. Cả hai đang run lên vì lạnh và sợ hãi. Hai chị em ngay lập tức thú nhận tội lỗi và cho rằng đó là vì tự vệ. Họ bị bắt giam với tội danh giết người. Theo cảnh sát, hiện trường bộc lộ một mong muốn cắt xẻo cơ thể. Khuôn mặt nạn nhân nát ngấu vì bị đập bằng búa. Não và máu thậm chí được tìm thấy trên trần nhà cao hơn 2 mét. Phần lưng của hai phụ nữ bị rạch nát. Váy họ bị tóc lên khỏi đầu. Có rất nhiều vết cắt ở chân và bụng dưới. Mông và mặt trong của chân bị rạch nhiều vết ngang bằng dao. Quần của họ bị tụt xuống. Đồ lót bị xé, lộ cả phần riêng tư. Có vẻ họ đã bị tấn công rất nhanh, vì bà Lancelin vẫn còn mặc áo khoác và đeo găng tay. Khi bị điều tra, họ không cố gắng minh oan cho bản thân. Mỗi người đều đổ lỗi cho mình để giảm tội cho người kia. Cả hai đều không nói ra được là họ có bất cứ điều gì bất mãn với chủ của mình. Luật sư sau đó đã viện dẫn quá trình được nuôi dạy quá khủng khiếp của họ, đồng thời kể về một người ông bị động kinh, một người anh họ đã chết trong một nhà thương điên, và một người chú bị suy nhược thần kinh đã treo cổ tự tử, nhằm dẫn chứng về một căn bệnh điên loạn do di truyền để biện hộ cho sự điên rồ của hai cô gái. Tuy nhiên, các chuyên gia tâm thần nói rằng cả hai chị em đều nhận thức được hành động của mình và họ không có bất kỳ bất thường nào về tinh thần. Nhưng cả hai có vẻ là người tàn bạo, máu lạnh và tính toán. Qua việc kể lại chi tiết cách họ lau sạch đồ dùng của mình sau vụ thảm sát, nhưng việc cắt xẻo kỳ quái và sự chuẩn bị cái xác cho việc nấu ăn lại không được miêu tả chi tiết. Tại tòa, Christine và Lear trông khá xa cách. Họ không nhìn một ai mà chỉ nhìn thẳng phía trước. Lear thất thần, còn Christine thì phờ phạc, lạnh lùng. Cuối cùng, Lear bị kết án 10 năm lao động khổ sai. Christine thì quỵ xuống tại chỗ, ngay khi biết mình sẽ nhận án tử hình bằng mái chém. Việc bị nhốt riêng, xa cách Lear, khiến Christine vô cùng chán nản, u sầu và bỏ ăn. Điều đó có lẽ cùng với những vấn đề tâm lý khác khiến cô điên loạn và tinh thần suy sụp rõ rệt. Cô liên tục cầu xin được gặp Lear. Cô có lần bộc lộ trạng thái kích động dữ dội với những ảo giác đáng sợ. Trong cơn khủng hoảng, cô cố gắng xé mắt của chính mình như cách cô đã làm với Genevieve. Cảnh sát đã cho cô mặc một áo bảo vệ cứng và thẳng để ngăn cô làm tổn hại mình. Cuối cùng, người quản giáo mũi lòng cho phép hai chị em gặp nhau. Khi gặp nhau, Christine đã hôn và có những hành vi vuốt ve với ý định muốn quan hệ tình dục với Lear. Cô cố gắng cởi áo của Lear và luôn miệng nói đồng ý đi, nói đồng ý đi. Khi lính canh tách họ ra, Christine đã khóc và tức giận la hét: "Trả lại chồng cho tôi!" Năm 1934, Christine được ân xá, chỉ còn án lao động khổ sai suốt đời và bị giam giữ tại nhà tù trung tâm Rennes.
Cô đã viết một lá thư cầu xin được ở bên Lear, nhưng mong muốn này không được chấp nhận. Cô lại rơi vào trạng thái trầm cảm nghiêm trọng. Cô tiếp tục từ chối ăn uống, sụt cân nhanh chóng và nhập viện sau vài tháng tại bệnh viện tâm thần Saint Mian. Cô dành phần lớn thời gian để quỳ và im lặng. Với cơ thể suy mòn, cô qua đời vào năm 1937 ở tuổi 32. Lear ra tù sớm sau 8 năm vì cải tạo lao động tốt. Cô tìm được công việc hầu phòng ở một khách sạn dưới một cái tên giả. Về sau, cô chuyển đến Nantes và qua đời năm 2001 ở tuổi 89. Để lý giải cho hành vi của Christine và Lear, các nhà tâm thần học đưa ra thuật ngữ gọi là chứng loạn thần hoang tưởng, biểu hiện qua hình thức kết án ảo tưởng, mê sảng, hung hăng, có sự thù hận cao độ, có hành vi trả thù, tự trừng phạt. Tình trạng này thường xảy ra khi có sự cô lập xã hội cực độ, một tuổi thơ khó khăn, bị bỏ rơi, bị lạm dụng, khiến hai cô gái lẳng lặng dựng lên bức tường vây chính mình bên trong, dẫn đến một cuộc sống đơn độc, hướng nội, căng thẳng và suy sụp. Khi trong tù, Christine thường hỏi hai nạn nhân của cô đang làm gì và tuyên bố rằng họ đã trở lại ở cơ thể khác. Cả hai chị em sau cùng đều không đưa ra được lý do khi được hỏi vì sao họ giết nạn nhân tàn bạo như vậy. Và vì sao chứng loạn thần lại phát tác cùng một thời điểm trên cả hai chị em? Các nhà phân tích tâm thần đưa ra thuật ngữ gọi là chứng rối loạn hoang tưởng chia sẻ. Nó xảy ra giữa những người thân ruột thịt, cha và con trai, mẹ và con gái, anh chị em. Nó được kích hoạt từ những gợi ý ngẫu nhiên do một người mạnh chủ động đưa ra cho một người yếu thụ động. Nếu Christine được xem như là thông minh trên mức trung bình, thì Lear có vẻ như không đủ. Lear đơn giản, ít nói, cho nên cô dường như hoàn toàn nằm dưới sự thống trị của Christine. Bên cạnh đó, các nhà tâm lý còn phát hiện ra các cô gái cũng bị mắc chứng rối loạn tâm thần khác thuộc về bản năng. Đó là đồng tính luyến ái vô thức và bạo dâm. Sự bạo dâm thể hiện rõ ràng trong các thủ đoạn được thực hiện trên xác nạn nhân. Thi thoảng, lúc rơi vào mơ hồ, Christine có nói, tôi tin rằng trong một kiếp khác, tôi đã được làm chồng em gái tôi. Các nhà phân tích pháp y không thể biết được liệu các nạn nhân đã chết khi thi thể của họ bị chém hay chưa. Họ tự thuyết phục mình rằng các nạn nhân đã chết trước khi bị cắt xẻo.